là một trong những nhân vật cổ xưa, bí ẩn và quyền năng nhất trong toàn bộ thế giới Tensuja, một tồn tại đã sống từ thời đại hỗn mang trước khi nền văn minh của nhân loại hình thành, đồng thời cũng là ma vương đầu tiên được cả thế giới công nhận, thủ lĩnh của thập đại ma vương đời đầu và sau này là thành viên mạnh nhất của bát tinh ma vương trong khoảng thời gian đầu. Tuy nhiên, để hiểu được vì sao Ghi lại sở hữu sức mạnh gần như vô địch, cần phải quay trở lại thời điểm khởi nguyên của giống loài ác ma. Trong thế giới Tensuja tồn tại hai tầng không gian lớn là thế giới vật chất và ác ma giới, nơi sinh sống của các ác ma nguyên thủy. Từ thuở sơ khai, khi năng lượng hỗn mang còn bao phủ khắp các chiều không gian, 7 cá thể ác ma đầu tiên đã được sinh ra từ những dòng ma tố tinh khiết nhất, mỗi cá thể đại diện cho một màu sắc và một thuộc tính riêng biệt. Họ được gọi là thất sắc thủy tổ hay thất đại nghiên thủy ác ma, gồm Duergar màu đỏ và 6 người khác mang 7 màu sắc khác nhau trong số 7 nghiên thủy ấy. Duergar chính là cá thể mạnh nhất ngay từ khi mới sinh ra. Không ai biết chính xác Duergar được tạo ra như thế nào, bởi ngay cả những ghi chép cổ xưa nhất cũng chỉ mô tả rằng Ghi xuất hiện như hiện thân của sự hủy diệt thuần túy, một sinh vật không có cha mẹ, không có chủ nhân, không có mục đích sống ngoài việc chiến đấu và tiêu diệt những kẻ dám thách thức mình. Là ác ma nghiên thủy đầu tiên đạt tới đỉnh cao sức mạnh, Duergar nhanh chóng thống trị phần lớn ác ma giới chỉ bằng năng lực tuyệt đối. Đối với các ác ma thông thường, sức mạnh được quyết định bởi số năm tồn tại và lượng linh hồn hấp thụ, nhưng Duergar lại là ngoại lệ, bởi Ghi ngay từ khi vừa hình thành đã sở hữu lượng ma tố vượt xa vô số đại ác ma khác cộng lại. Chính điều đó khiến Ghi gần như bất bại trong mọi cuộc giao tranh tại ác ma giới, nơi chiến tranh giữa các ác ma diễn ra không ngừng nghỉ suốt hàng triệu năm. Điều thú vị là vào thời điểm ấy, Duergar vẫn chưa có tên. Trong thế giới Tensuja, tên gọi đối với quái vật và ác ma mang ý nghĩa cực kỳ quan trọng, bởi một cái tên sẽ thay đổi bản chất tồn tại của sinh vật được đặt tên. Thông thường chỉ những cá thể cực mạnh hoặc sở hữu lượng ma tố khổng lồ mới đủ khả năng ban tên cho kẻ khác, và chính người ban tên cũng phải tiêu hao một lượng năng lượng khổng lồ. Vì vậy, đa số quái vật đều không có tên hoặc chỉ được người khác đặt tên. Riêng Duergar thì khác, bởi Ghi không có chủ nhân, cũng không có ai đủ tư cách để đặt tên cho mình. Ghi đơn giản chỉ tồn tại với danh xưng nghiên thủy đỏ, một màu sắc đại diện cho địa vị tối cao trong số các ác ma. Hàng chục triệu năm sau, khi nền văn minh nhân loại bắt đầu xuất hiện, những pháp sư cổ đại vô tình khám phá ra nghi thức triệu hồi ác ma. Lòng tham của con người là vô hạn, một vương quốc hùng mạnh đã quyết định sử dụng nghi lễ cấm nhằm triệu hồi sinh vật mạnh nhất ác ma giới với hy vọng Duergar hủy diệt quốc gia đối địch. Điều họ không biết là nghi lễ ấy đã mở ra cánh cổng kết nối trực tiếp với nơi cư ngụ của Duergar. Đối với Duergar, đây chỉ là một lời mời gọi đầy thú vị. Ghi vốn đã quá chán với ác ma giới nên quyết định bước qua cánh cổng để xem thế giới vật chất có gì khác biệt. Khoảnh khắc Duergar xuất hiện trước mặt những pháp sư triệu hồi, toàn bộ không gian như đông cứng bởi lượng ma tố khổng lồ tỏa ra từ cơ thể Ghi. Những con người vốn tưởng mình sẽ có được một nô lệ mạnh mẽ nhanh chóng nhận ra sai lầm chết người. Họ cố gắng dùng khế ước triệu hồi để ép Duergar phục tùng, nhưng đối với một nghiên thủy ác ma, loại khế ước đó chẳng khác nào trò đùa trẻ con. Chỉ bằng một ánh mắt, Duergar đã phá vỡ toàn bộ nghi thức triệu hồi. Trong khoảnh khắc tiếp theo, Ghi bắt đầu cuộc tàn sát kinh hoàng nhất mà lịch sử nhân loại từng chứng kiến. Các pháp sư triệu hồi bị xé xác ngay lập tức, binh lính canh giữ cung điện bị nghiền nát thành tro bụi, quý tộc, vua chúa và dân thường đều không có bất kỳ cơ hội phản kháng nào. Duergar không giết họ vì thù hận mà đơn giản chỉ vì cảm thấy bị xúc phạm khi những sinh vật yếu đuối dám nghĩ rằng mình có thể điều khiển và triệu hồi Ghi. Cả vương quốc chỉ trong thời gian cực ngắn đã bị xóa sạch khỏi bản đồ. Máu nhuộm đỏ mặt đất, linh hồn của hàng triệu người bị nuốt chửng, những thành phố tráng lệ hóa thành đống đổ nát. Đây là một trong những cuộc thảm sát lớn nhất lịch sử thế giới Tensuja và là nguyên nhân khiến cái tên Duergar trở thành nỗi khiếp đảm đối với toàn bộ nhân loại. Chính trong thời khắc ấy, một sự kiện kỳ lạ đã xảy ra. Giữa biển lửa và tiếng gào khóc của vô số con người hấp hối, Duergar nghe thấy tiếng khóc giữa đống đổ nát. Khác với những tiếng la hét đầy tuyệt vọng trước đó, tiếng khóc ấy lại khiến Ghi dừng tay trong giây lát. Duergar cảm thấy điều đó thật thú vị. Trong ký ức dài bất tận của mình, Ghi chưa từng nghe thấy một âm thanh nào thuần khiết đến vậy. Ghi nhận ra rằng những con người yếu đuối đều có tên, có thân phận và có cách để phân biệt lẫn nhau, trong khi bản thân lại chỉ được gọi bằng màu sắc. Từ âm thanh của tiếng khóc mà Ghi vừa nghe, Duergar quyết định tự đặt cho mình cái tên Ghi. Điều đặc biệt là khác với tất cả ác ma khác, Ghi không cần bất kỳ ai ban tên. Bằng lượng linh hồn của những kẻ mới bị mình giết và quyền năng của chính mình, Ghi tự khắc tên mình lên linh hồn bản thân. Đây là một kỳ tích chưa từng xuất hiện trong lịch sử thế giới Tensuja, bởi gần như không có sinh vật nào đủ sức đặt tên cho chính mình mà vẫn giữ được sự ổn định của linh hồn. Kể từ khoảnh khắc ấy, Duergar không còn chỉ là nghiên thủy đỏ vô danh nữa mà đã trở thành Ghi, một cá thể có ý chí, có danh tính và có sự tồn tại hoàn chỉnh hơn bất kỳ ác ma nào khác. Sau khi sở hữu tên gọi, sức mạnh của Ghi tiếp tục tăng trưởng vượt bậc. Nếu trước đây Ghi vốn đã đứng trên mọi ác ma nghiên thủy thì giờ đây khoảng cách ấy còn lớn hơn nữa.
Danh xưng Jim dần sau này là do chính Du Gia đặt cho Ghi, từ đó Ghi Jim dần đã xuất hiện, từ lượng linh hồn đã đủ, chính lúc đó Ghi đã đủ lượng linh hồn thức tỉnh thành chân ma vương. Và ma vương đời đầu cũng từ đó được ra đời. Trong hàng chục nghìn năm tồn tại, Ghi đã đối đầu với vô số chủng tộc khác nhau, từ thiên sứ, ác ma, tinh linh, cự nhân, rồng chân long cho đến các dũng giả và ma vương. Nhờ đó tích lũy được kinh nghiệm chiến đấu mà không một sinh vật nào khác có thể sánh bằng. Một trong những năng lực nổi tiếng nhất của Ghi chính là khả năng sao chép và tái hiện kỹ năng của đối thủ ngay từ thời còn chưa trở thành ma vương. Ghi đã có thể quan sát, phân tích rồi mô phỏng nhiều loại ma pháp và kỹ thuật chiến đấu chỉ sau một thời gian rất ngắn. Khả năng này về sau được nâng lên một tầm cao mới khi Ghi đạt được kỹ năng tối thượng kiêu ngạo Lucifer. Đây là một trong những kỹ năng tối thượng đời đầu và được xếp vào hàng mạnh nhất thế giới. Lucifer không đơn thuần tăng sức mạnh mà còn giúp Ghi đạt tới trình độ phân tích, thích nghi và tái tạo các hiện tượng năng lượng cực kỳ đáng sợ. Ghi có thể quan sát cấu trúc của một năng lực, ghi nhớ nguyên lý hoạt động rồi tái hiện nó bằng lượng ma tố khổng lồ của bản thân. Mặc dù không phải mọi kỹ năng đều có thể sao chép hoàn hảo, đặc biệt là những năng lực gắn liền với bản chất linh hồn như các quyền năng của chân long hoặc Manat, nhưng phần lớn ma pháp, kỹ thuật và năng lực thông thường đều không thể giấu được trước Ghi. Chính vì vậy, rất nhiều kẻ địch sau khi tung ra tuyệt chiêu mạnh nhất lại phải đối mặt với chính chiêu thức ấy được Ghi sử dụng ở cấp độ còn hoàn thiện hơn. Đây là lý do khiến vô số cường giả trong lịch sử phải e ngại khi đối đầu với Ghi, bởi càng chiến đấu lâu thì Ghi càng hiểu rõ đối phương, còn đối phương thì dần mất đi mọi lợi thế. Bên cạnh Lucifer, Ghi còn là bậc thầy của ma pháp. Ghi thành thạo gần như toàn bộ hệ thống ma pháp trong thế giới Tensuja, từ ma pháp nguyên tố, ma pháp không gian, ma pháp thời gian, ma pháp linh hồn cho đến các nghi thức cổ xưa đã thất truyền. Trình độ điều khiển ma tố của Ghi đạt đến mức gần như tuyệt đối, cho phép Ghi tạo ra những đòn tấn công có độ chính xác hoàn hảo, đồng thời kiểm soát năng lượng mà không hề lãng phí dù chỉ một phần rất nhỏ. Điều này khiến Ghi có thể duy trì các trận chiến kéo dài hàng tháng, thậm chí hàng năm mà gần như không suy yếu. Trong khi nhiều ma vương phải tính toán lượng ma tố tiêu hao thì Ghi gần như không cần quan tâm đến vấn đề đó. Nguồn năng lượng của Ghi lớn đến mức có thể áp đảo hầu hết đối thủ chỉ bằng áp lực ma tố phát ra từ cơ thể. Ngoài năng lực phép thuật, Ghi còn sở hữu thể chất phi thường là một ác ma nguyên thủy, Ghi có cơ thể tinh thần gần như bất tử. Ngay cả khi thân xác bị phá hủy, Ghi vẫn có thể tái tạo lại miễn là linh hồn chưa bị tiêu diệt hoàn toàn. Khả năng tái sinh này mạnh đến mức các đòn tấn công vật lý thông thường gần như vô dụng. Thậm chí nhiều loại vũ khí thần thánh cũng rất khó gây sát thương lâu dài cho Ghi nếu không đủ sức hủy diệt linh hồn. Tốc độ của Ghi cũng thuộc hàng nhanh nhất thế giới. Ghi có thể di chuyển với vận tốc vượt xa khả năng quan sát của phần lớn ma vương, kết hợp với khả năng dịch chuyển tức thời bằng ma pháp không gian khiến việc bắt kịp Ghi gần như là điều không thể. Trong cận chiến, Ghi sử dụng kiếm với kỹ thuật cực kỳ tinh luyện. Kiếm thuật của Ghi là sự kết hợp giữa hàng chục nghìn năm kinh nghiệm và phản xạ chiến đấu gần như hoàn hảo. Mỗi nhát kiếm đều được tối ưu hóa để tiêu diệt mục tiêu bằng lượng năng lượng nhỏ nhất nhưng hiệu quả lớn nhất. Chính vì vậy, Ghi có thể đối đầu với các chân long bằng kiếm thuật mà không hề lép vế. Kỹ năng kiếm thuật của anh cao đến mức có thể áp đảo Cloud, một trong những kiếm sĩ mạnh nhất thế giới Tensuja. Thanh kiếm của Ghi là ma kiếm thế giới, được rèn từ vật chất cứng nhất được biết đến lõi của một ngôi sao. Đây được xem là một trong những thanh kiếm mạnh nhất tồn tại. Với sức mạnh khủng khiếp, kỹ năng chiến đấu hoàn hảo và kinh nghiệm hàng nghìn năm, Ghi có thể tự tin bước vào bất kỳ chiến trường nào và khiến mọi kẻ địch phải khuất phục. Một trong những minh chứng rõ nhất cho sức mạnh của Ghi là cuộc chiến với Milim sau khi cô mất kiểm soát. Milim vốn là ma vương sở hữu lượng ma tố lớn nhất và sức mạnh thuần túy gần như vô hạn, nhưng Ghi vẫn đủ khả năng cầm chân cô trong suốt 7 ngày 7 đêm. Cũng từ đó phẫn nộ vương của Milim được Ghi sao chép, cho phép gia tăng sức mạnh dựa trên sự tức giận. Ghi có thể duy trì một phần sức mạnh của kỹ năng này trong khi vẫn sử dụng những năng lực khác. Trận chiến ấy khủng khiếp đến mức lục địa bị xé nát, khí hậu toàn thế giới thay đổi và vô số quốc gia biến mất khỏi bản đồ. Dù không thể đánh bại Milim trong trạng thái cuồng nộ, Ghi vẫn thành công kéo dài thời gian để Jamizit sử dụng quyền năng của mình giúp Milim lấy lại lý trí. Chỉ riêng việc có thể đối đầu trực diện với Milim trong nhiều ngày liên tục mà không bị đánh bại cũng đủ chứng minh Ghi thuộc nhóm sinh vật mạnh nhất lịch sử. Sau sự kiện ấy, Ghi càng được các thế lực trên thế giới công nhận là ma vương mạnh nhất. Ngoài phẫn nộ vương thì, Ghi đã sao chép cả thuần khiết vương của Leon. Trong hàng chục nghìn năm lịch sử, gần như không có ai khiến Ghi thật sự hoảng loạn. Ngay cả khi đối mặt với Juza, Velzado hay sau này là Fieldway, Ghi vẫn luôn giữ được sự điềm tĩnh của mình. Chắc chỉ có một người khiến Ghi phải ngán ngẫm mỗi khi gặp mặt, đó chính là Diablo. Về câu chuyện hãy để ta kể cho ngươi nghe về sự vĩ đại của Jimmu Sama nhé. Có lẽ đó là người đầu tiên khiến Ghi phải cạn con mẹ nó lời. Ngoài sức mạnh cá nhân, Ghi còn sở hữu tài năng lãnh đạo xuất sắc. Sau khi trở thành ma vương, Ghi nhanh chóng xây dựng ảnh hưởng trên toàn thế giới và đóng vai trò cân bằng giữa các thế lực. Chính Ghi là người góp phần hình thành hệ thống ma vương cổ đại,
đặt ra những quy tắc bất thành văn nhằm ngăn các cường giả hủy diệt thế giới chỉ vì những cuộc chiến vô nghĩa. Dù thường tỏ ra ngạo mạn và thích trêu chọc người khác, Gi thực chất là một trong những cá nhân có tầm nhìn xa nhất. Gi hiểu rằng nếu các chân long, thiên sứ và ma vương chiến đấu không kiểm soát thì toàn bộ thế giới sẽ bị hủy diệt. Vì vậy, trong rất nhiều trường hợp, Gi chủ động can thiệp để duy trì thế cân bằng quyền lực. Đây cũng là nguyên nhân khiến nhiều nhân vật vừa kính sợ vừa tôn trọng. Gi không phải anh hùng bảo vệ thế giới theo nghĩa truyền thống, nhưng cũng không phải kẻ phản diện chỉ biết hủy diệt. Điều Gi theo đuổi là một thế giới đủ ổn định để những kẻ mạnh có thể tiếp tục tồn tại và tận hưởng những trận chiến xứng tầm. Chính sự kết hợp giữa sức mạnh tuyệt đối, trí tuệ vượt trội, kinh nghiệm chiến đấu hàng chục nghìn năm và kỹ năng tối thượng Lucifer đã biến Gi trở thành chuẩn mực sức mạnh của toàn bộ thế giới Tensuja trong phần lớn lịch sử. Một trong những điểm đặc biệt nhất khiến Gi trở thành nhân vật độc nhất vô nhị trong thế giới là bản chất tồn tại của Gi vượt xa mọi khái niệm thông thường về giới tính, chủng tộc hay hình dạng. Khác với con người hoặc các chủng tộc hữu hình, ác ma nguyên thủy vốn là những sinh vật tinh thần được hình thành từ ma tố thuần túy. Vì vậy cơ thể vật chất của họ chỉ là một lớp vỏ được tạo ra để tồn tại trong thế giới vật chất. Điều này đồng nghĩa với việc Gi không thực sự là nam hay nữ. Trong bản chất linh hồn, Gi không có giới tính cố định và Gi có thể thay đổi hình dạng của mình theo ý muốn mà không gặp bất kỳ hạn chế nào. Tuy nhiên, trong phần lớn thời gian xuất hiện, Gi lựa chọn hình dạng của một người đàn ông với mái tóc đỏ thẫm, đôi mắt đỏ rực, gương mặt vô cùng tuấn tú và khí chất vương giả khiến bất kỳ ai cũng phải cảm thấy áp lực. Đây là ngoại hình quen thuộc nhất của Gi, cũng là hình tượng được các ma vương và cư dân thế giới biết đến. Một điều thú vị khác là Gi rất thích trêu chọc Leon. Dù Leon nhiều lần khẳng định mình chỉ thích phụ nữ, Gi vẫn liên tục đùa rằng sẽ biến thành phụ nữ để quyến rũ Leon. Là một ác ma có khả năng biến đổi hình dạng, Gi có thể chuyển đổi giữa hình dạng nam và nữ một cách dễ dàng, đến mức đôi khi chính anh cũng quên mất hình dạng nguyên bản của mình. Trong dạng nam đây là hình dạng mà anh cho là thích hợp nhất cho chiến đấu. Còn ở dạng nữ, Gi tập trung vào khả năng xử lý và tính toán tốc độ cao. Với mái tóc đỏ dài cùng vẻ ngoài quyến rũ, hình dạng này giúp anh dễ dàng mê hoặc người khác. Tuy nhiên, đằng sau vẻ đẹp ấy vẫn là một trong những tồn tại nguy hiểm nhất thế giới, vì vậy không ai nên để vẻ bề ngoài đánh lừa mình. Dẫu vậy, Gi hoàn toàn có thể chuyển sang hình dạng nữ giới với vẻ đẹp tuyệt mỹ mà không hề làm suy giảm sức mạnh. Việc Gi thay đổi giới tính không phải là một năng lực chiến đấu mà đơn giản chỉ là sở thích hoặc để trêu chọc người khác. Gi từng nói rằng đối với một ác ma nguyên thủy, việc mang hình dạng nào hoàn toàn không có ý nghĩa, miễn là cảm thấy thú vị. Chính vì vậy, Gi thường khiến những người lần đầu gặp mặt không biết phải ứng xử như thế nào. Bởi chỉ trong chốc lát Gi có thể biến từ một nam nhân đầy uy nghiêm thành một mỹ nhân quyến rũ rồi lại trở về hình dạng ban đầu như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Đây cũng là lý do Gi luôn tỏ ra rất thoải mái khi đùa cợt về giới tính của mình, trong khi những người xung quanh lại vô cùng bối rối. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng dù có thể biến thành nữ giới, Gi không phải nhân vật chuyển giới hay có hai nhân cách nam nữ, mà chỉ đơn giản là thay đổi hình dạng bên ngoài trong khi bản chất linh hồn vẫn là một cá thể duy nhất. Cũng chính vì vẻ đẹp vượt xa giới hạn thông thường nên Gi thường được mô tả là có ngoại hình hoàn mỹ bất kể ở hình dạng nào. Đối với nhiều nhân vật trong truyện, Gi là hiện thân của sự quyến rũ chết người, vừa cao quý, vừa nguy hiểm, vừa mang khí chất khiến người khác không thể rời mắt. Đây cũng là một trong những lý do Gi thường sử dụng nụ cười nửa miệng đầy tự tin để tạo áp lực tâm lý lên đối thủ trước khi giao chiến. Bên cạnh ngoại hình đặc biệt, Gi còn nổi tiếng với mạng lưới quan hệ vô cùng phức tạp cùng những nhân vật mạnh nhất thế giới. Nếu như thời kỳ đầu xây dựng liên bang Chuza, Gi Mư Dư phải lo từng khoản chi cho quốc gia của mình, hay Jamizit thường bị trêu là một ma vương nghèo rớt mồng tơi, thì Gi lại hoàn toàn trái ngược. Có thể nói, Gi là một trong những nhân vật giàu có nhất thế giới. Nếu ai đó gọi anh là người giàu nhất, điều đó cũng không quá phóng đại. Khối tài sản khổng lồ của Gi được xây dựng qua nhiều năm nhờ sự quản lý và gây dựng của hai thuộc hạ trung thành. Họ thay Gi điều hành, tích lũy của cải và mở rộng thế lực, khiến tài sản của anh ngày càng đồ sộ. Ngay cả Du Gia anh hùng đầu tiên của nhân loại cũng từng đùa rằng mục tiêu của mình là đánh bại Gi rồi chiếm toàn bộ kho báu của anh. Gi gần như hội tụ mọi thứ ngoại hình, sức mạnh và cả sự giàu có, khiến rất ít người có thể sánh kịp anh. Người có ảnh hưởng lớn nhất đến Gi đầu tiên là Veldanava. Sau khi có tên và tiến hóa thành ma vương, Gi bắt đầu chu du khắp thế giới để tận hưởng cuộc sống. Trong hành trình ấy, anh gặp Veldanava, đấng sáng tạo của thế giới. Luôn tin rằng mình là tồn tại mạnh nhất, Gi lập tức giao chiến với Veldanava. Thế nhưng, trận chiến nhanh chóng ngã ngũ, Gi không thể tung trúng đối thủ dù chỉ một đòn và bị đánh bại chỉ bằng một chiêu duy nhất. Đây cũng là thất bại đầu tiên và duy nhất trong cuộc đời anh. Sau khi thua trận, Gi sẵn sàng chấp nhận cái chết. Tuy nhiên, Veldanava không giết anh, thay vào đó, ông nói rằng mình yêu thương mọi sinh linh do mình tạo ra và đưa ra một lời đề nghị Gi hãy trở thành người duy trì sự cân bằng của thế giới. Theo Veldanava, khi nhân loại ngày càng phát triển, họ sẽ có xu hướng tự tàn sát lẫn nhau. Vì vậy,
Cần có một kẻ thù tối thượng đủ mạnh để khiến con người đoàn kết và tập trung đối phó thay vì hủy diệt lẫn nhau. Ghi chấp nhận lời đề nghị ấy và từ đó chính thức trở thành ma vương đại diện cho thế lực đối lập với nhân loại, giữ vai trò cân bằng trật tự của thế giới. Người tiếp theo là Du Gia, vị hoàng đế đầu tiên của đế quốc phương Đông và cũng là dũng giả mạnh nhất thời đại. Du Gia là một trong số rất ít người mà Ghi thật sự xem là ngang hàng. Hai người gặp nhau từ thời cổ đại và nhanh chóng nhận ra đối phương sở hữu sức mạnh vượt xa mọi sinh vật khác. Thay vì trở thành kẻ thù không đội trời chung, Ghi và Du Gia hình thành một mối quan hệ vừa là đối thủ, vừa là bằng hữu. Họ thường xuyên giao chiến để kiểm chứng sức mạnh của nhau, nhưng chưa bao giờ mang mục đích tiêu diệt đối phương. Sau rất nhiều trận chiến bất phân thắng bại, cả hai đi đến một thỏa thuận nổi tiếng nhằm duy trì sự cân bằng của thế giới. Du Gia sẽ quản lý nhân loại, còn Ghi sẽ kiềm chế các ma vương và những thế lực hắc ám. Hai người trở thành hai trụ cột cân bằng giữa ánh sáng và bóng tối, bảo đảm rằng không bên nào có thể hoàn toàn áp đảo bên còn lại. Trong suốt hàng nghìn năm, Ghi và Du Gia vẫn giữ lời hứa ấy, mặc dù về sau Du Gia dần bị ảnh hưởng bởi kỹ năng tối thượng Michael và mất đi bản ngã ban đầu. Khi nhận ra người bạn cũ không còn là chính mình, Ghi là một trong những người đau lòng nhất, bởi Ghi hiểu rằng đối thủ mà mình tôn trọng suốt hàng thiên niên kỷ đã biến mất. Một mối quan hệ đặc biệt khác của Ghi là với Milim, ma vương lâu đời nhất và cũng là con gái của chân long Veldanava. Khi Milim nổi cơn thịnh nộ sau cái chết của người bạn thân là rồng Gaia, cô đã mất kiểm soát và hủy diệt hàng loạt quốc gia. Ghi là người duy nhất đủ sức đối đầu trực diện với Milim trong suốt 7 ngày 7 đêm để ngăn cô phá hủy toàn bộ thế giới. Dù không thể đánh bại Milim bằng sức mạnh tuyệt đối, Ghi đã thành công cầm chân cô cho đến khi Zamizit sử dụng năng lực của mình để đưa Milim trở lại trạng thái bình thường. Sau sự kiện ấy, Milim dành cho Ghi sự tôn trọng đặc biệt. Hai người thường xuyên trêu chọc, khiêu khích lẫn nhau, nhưng đều hiểu rằng đối phương là một trong số rất ít cá nhân có thể chiến đấu ngang tầm mình. Ghi luôn xem Milim như một đứa trẻ nghịch ngợm nhưng cực kỳ nguy hiểm, còn Milim lại xem Ghi là đối thủ đáng để mình nghiêm túc. Ghi cũng có mối quan hệ lâu đời với Zamizit, nữ hoàng tinh linh. Chính Zamizit là người đã hy sinh gần như toàn bộ sức mạnh để cứu Milim khỏi trạng thái cuồng nộ sau trận chiến với Ghi, khiến bản thân thoái hóa thành hình dạng nhỏ bé như sau này độc giả thường thấy. Ghi luôn dành sự tôn trọng đối với Zamizit vì hành động ấy, mặc dù ngoài mặt Ghi vẫn thường xuyên trêu chọc cô như một người anh thích bắt nạt em gái. Sự thân thiết giữa Ghi, Milim và Zamizit đã tồn tại suốt hàng nghìn năm và trở thành bộ ba ma vương cổ đại nổi tiếng nhất lịch sử. Đối với Leon, Ghi có một thái độ khá đặc biệt. Ghi nhận ra Leon là một thiên tài và là một trong những ma vương trẻ tuổi xuất sắc nhất, nhưng Ghi cũng rất thích chọc tức Leon bằng những lời nói đầy ẩn ý hoặc thái độ nửa đùa nửa thật. Leon nhiều lần tỏ ra khó chịu với Ghi, nhưng cũng không thể phủ nhận rằng Ghi luôn nhìn xa hơn người khác và thường đưa ra những nhận định chính xác về cục diện thế giới. Khi Ji xuất hiện và nhanh chóng vươn lên trở thành ma vương rồi sau đó tiến hóa thành chân ma vương, Ghi là người đầu tiên nhận ra Ji không phải một cá thể bình thường. Ngay từ lần gặp đầu tiên, Ghi đã tỏ ra vô cùng hứng thú với Ji. Ghi không xem Ji là kẻ địch mà coi đây là một nhân tố có khả năng thay đổi toàn bộ trật tự thế giới. Ghi liên tục quan sát, thử thách và đánh giá Ji. Sau mỗi lần gặp mặt, Ghi đều nâng cao mức độ cảnh giác vì nhận ra tốc độ trưởng thành của Ji vượt xa mọi quy luật thông thường. Sau khi trở thành Ghi có tên và tiến hóa thành ma vương, Ghi triệu hồi thêm hai ác ma nghiên thủy khác là Miseji nghiên thủy xanh lục và Gen nghiên thủy xanh lam đến thế giới loài người. Anh ban cho họ cơ thể vật chất và giúp họ tiến hóa lên cấp bậc ma vương. Cái tên Miseji mang ý nghĩa khổ đau, tượng trưng cho nỗi thống khổ của nhân loại trong ngày Ghi thức tỉnh thành ma vương. Còn Gen nghĩa là mưa, gợi nhớ đến cơn mưa hôm ấy, khi những giọt nước nơi Ghi đi qua đều nhuốm màu máu. Bi-mốt, kẻ mạnh hơn có quyền chỉ huy những kẻ yếu hơn nếu họ chấp nhận thất bại. Chính vì vậy, việc hai nghiên thủy tự nguyện trở thành thuộc hạ của Ghi là minh chứng rõ ràng nhất cho vị thế áp đảo của Ghi ngay từ thời đại cổ xưa. Đây cũng là điều rất hiếm gặp, bởi các nghiên thủy vốn cực kỳ kiêu ngạo, gần như không bao giờ cúi đầu trước bất kỳ ai. Chỉ riêng Ghi mới có thể khiến hai nghiên thủy khác chấp nhận phục tùng mà vẫn giữ được lòng trung thành tuyệt đối suốt hàng thiên niên kỷ. Ngoài Gen và Miseji, Ghi còn có rất nhiều ác ma cấp cao khác phục vụ dưới trướng, nhưng không ai đạt được vị trí đặc biệt như hai nghiên thủy này. Họ là những người luôn ở bên Ghi từ thời đại cổ xưa, cùng Ghi chứng kiến sự trỗi dậy và sụp đổ của vô số nền văn minh, tham gia những cuộc chiến làm thay đổi lịch sử thế giới và góp phần duy trì thế cân bằng giữa các ma vương, chân long và đế quốc phương Đông. Mỗi khi Ghi phải trực tiếp đối đầu với những mối đe dọa như Juza, Milim hay các thiên sứ tối thượng, Gen và Miseji luôn là lực lượng hậu thuẫn đáng tin cậy nhất, sẵn sàng thực hiện mọi mệnh lệnh mà không hề do dự. Khi cuộc đại chiến thiên ma bùng nổ và toàn bộ thế giới rơi vào hỗn loạn, Gen và Miseji tiếp tục thể hiện vai trò không thể thay thế. Họ không chỉ bảo vệ lãnh địa của Ghi mà còn tham gia điều phối lực lượng, thu thập thông tin và hỗ trợ các đồng minh trong nhiều chiến dịch quan trọng. Mặc dù thời lượng xuất hiện không nhiều bằng Dia hay bộ ba ác ma nghiên thủy của Ji,
Nhưng xét về tuổi đời, kinh nghiệm và vị thế, Gen và Miseji vẫn là hai trong số những ác ma nguyên thủy đáng gờm nhất thế giới. Chính sự hiện diện của họ càng củng cố địa vị của Guy với tư cách là thủ lĩnh tối cao của các ác ma nguyên thủy. Người không chỉ sở hữu sức mạnh cá nhân gần như vô địch mà còn được 2 trong 7 thất sắc thủy tổ tự nguyện đi theo suốt hàng chục nghìn năm, tạo nên một thế lực mà ngay cả các chân long và những ma vương cổ đại khác cũng phải hết sức dè chừng. Một trong những mối quan hệ được nhắc đến nhiều nhất của Guy là với Velzado, Bạch Băng Long và chị cả trong 3 chân long còn sống. Đây cũng là chủ đề thường khiến người hâm mộ tranh luận. Velzado đã ở cạnh Guy suốt hàng nghìn năm. Cô thường sống trong lãnh địa của Guy, chiến đấu cùng Guy và gần như luôn xuất hiện bên cạnh Guy trong những sự kiện quan trọng. Velzado vốn là một chân long cực kỳ lạnh lùng, ít biểu lộ cảm xúc với bất kỳ ai, nhưng lại có sự tin tưởng đặc biệt dành cho Guy. Về phía Guy cũng dành cho Velzado sự tôn trọng hiếm có, khác hẳn thái độ đùa cợt với những người khác. Nhiều độc giả gọi Velzado là vợ của Guy vì hai người luôn đồng hành và có mối quan hệ rất gần gũi. Họ không tổ chức hôn lễ, không được xác nhận là vợ chồng và cũng không có bất kỳ tuyên bố nào từ tác giả rằng hai người đã kết hôn. Điều có thể khẳng định là Guy và Velzado có một mối liên kết đặc biệt kéo dài hàng thiên niên kỷ, cả hai đều thấu hiểu sức mạnh và tính cách của đối phương hơn bất kỳ ai khác. Chính vì vậy, trong mắt phần lớn cư dân thế giới Tensuza, Guy và Bạch Băng Long Velzado luôn được xem như cặp đôi mạnh nhất của thời đại cổ xưa. Hai tồn tại đứng trên đỉnh cao sức mạnh, đủ khả năng khiến cả thế giới phải dè chừng mỗi khi họ cùng xuất hiện. Velzado gần như là hiện thân của sự tĩnh lặng tuyệt đối. Cô hiếm khi biểu lộ cảm xúc, rất ít nói và luôn giữ vẻ mặt lạnh lùng đến mức khiến người khác có cảm giác như đang đứng trước một tảng băng vĩnh cửu. Chính vì tính cách ấy mà trong suốt lịch sử, gần như không có ai đủ kiên nhẫn hoặc đủ mạnh để tiếp cận Velzado. Khi Guy và Velzado gặp nhau lần đầu, cả hai đều nhận ra đối phương là một tồn tại ngang hàng với chính mình. Không giống phần lớn sinh vật khác khi đứng trước chân long đều mang lòng kính sợ, Guy lại trò chuyện với Velzado bằng thái độ bình thản như đang nói chuyện với một người bạn. Chính điều đó đã khiến Velzado bắt đầu chú ý đến Guy. Theo thời gian, hai người dần trở nên thân thiết hơn thông qua vô số lần giao lưu và chiến đấu. Guy là một trong số cực ít người có thể chịu đựng được quyền năng băng giá tuyệt đối của Velzado, trong khi Velzado cũng là một trong số rất ít người có thể theo kịp Guy trong những cuộc trò chuyện, những ván cờ chiến lược và những trận đấu kéo dài nhiều ngày. Mối quan hệ của họ được xây dựng trên sự tôn trọng lẫn nhau chứ không phải sự phục tùng. Guy chưa từng coi Velzado là thuộc hạ, còn Velzado cũng chưa bao giờ xem Guy là chủ nhân. Họ là hai cá thể đứng trên đỉnh cao sức mạnh của hai chủng tộc khác nhau nhưng lại lựa chọn đồng hành cùng nhau qua hàng nghìn năm lịch sử. Một trong những lý do khiến Velzado ở cạnh Guy lâu như vậy còn liên quan đến nhiệm vụ mà Veldanava, Tinh Long Vương và là chân long đầu tiên, từng giao phó. Sau khi thế giới được tạo ra và các thế lực bắt đầu phát triển, Veldanava mong muốn duy trì sự cân bằng giữa các chủng tộc. Guy, với tư cách ma vương mạnh nhất, trở thành người kiểm soát phía ma vương, còn Velzado với sức mạnh của một chân long đóng vai trò hỗ trợ Guy trong việc ngăn chặn những biến cố có thể hủy diệt thế giới. Mặc dù nguyên tắc không nói rằng đây là mệnh lệnh tuyệt đối, nhưng nhiều đoạn trong light novel cho thấy Velzado luôn xem việc ở cạnh Guy là lựa chọn phù hợp nhất để duy trì trật tự. Một điểm thú vị khác là tính cách của Guy và Velzado gần như trái ngược hoàn toàn. Guy hoạt bát, thích nói chuyện, thường xuyên trêu chọc người khác và luôn tỏ ra thích thú trước mọi điều mới lạ. Ngược lại, Velzado lại điềm tĩnh, ít biểu lộ cảm xúc và luôn giữ thái độ lạnh nhạt với gần như tất cả mọi người. Chính sự đối lập ấy lại khiến họ bổ sung cho nhau rất tốt. Guy thường là người phá vỡ bầu không khí căng thẳng bằng những câu nói đùa, còn Velzado là người giữ Guy không hành động quá bốc đồng. Trong nhiều cuộc họp giữa các ma vương, chỉ cần Velzado đứng phía sau Guy cũng đủ khiến bầu không khí trở nên nặng nề, bởi mọi người đều hiểu rằng nếu hai người này thật sự cùng ra tay thì rất khó có thế lực nào đủ sức ngăn cản. Bên cạnh đó, Guy cũng là người hiểu Velzado hơn bất kỳ ai. Sau cái chết của Veldanava và sự thay đổi của thế giới, Velzado ngày càng khép kín, gần như cắt đứt mọi mối quan hệ với bên ngoài. Chỉ riêng Guy vẫn có thể trò chuyện bình thường với cô. Có nhiều phân cảnh trong light novel cho thấy Velzado chỉ phản ứng hoặc đáp lời khi Guy lên tiếng, trong khi hoàn toàn phớt lờ những người khác. Điều này cho thấy mức độ tin tưởng mà Velzado dành cho Guy là rất đặc biệt. Tuy nhiên, mối quan hệ giữa họ cũng từng trải qua thử thách lớn trong giai đoạn cuối light novel khi Michael, ý chí của kỹ năng tối thượng Michael, bắt đầu thao túng nhiều cường giả trên thế giới. Velzado cũng bị ảnh hưởng bởi quyền năng của Michael và trở thành một trong những quân cờ của phe thiên sứ. Dù đối mặt với người đồng hành suốt hàng nghìn năm đang đứng ở phe đối lập, Guy vẫn không hề dao động. Guy lựa chọn chiến đấu với Velzado không phải vì muốn tiêu diệt cô mà để giải thoát cô khỏi sự khống chế. Đây là một trong những trận chiến căng thẳng nhất ở giai đoạn cuối của light novel. Guy hiểu rất rõ sức mạnh của Velzado, biết rằng cô sở hữu năng lực đóng băng gần như mọi hiện tượng năng lượng và là một trong những chân long mạnh nhất còn tồn tại. Thế nhưng Guy vẫn chủ động nghênh chiến, bởi Guy tin rằng nếu là Velzado thật sự,
cô sẽ không bao giờ chấp nhận bị người khác điều khiển. Trong trận chiến ấy, Ghi thể hiện toàn bộ kinh nghiệm tích lũy qua hàng chục nghìn năm. Ghi không cố gắng hủy diệt Velzado mà liên tục tìm kiếm sơ hở để kéo dài thời gian và chờ cơ hội phá bỏ sự khống chế của Michael. Điều đó cho thấy Ghi luôn xem Velzado là đồng minh quan trọng chứ không phải kẻ thù. Về phía Velzado, dù bị thao túng, bản năng chiến đấu của cô vẫn khiến Ghi phải sử dụng toàn bộ khả năng của mình để đối phó. Cuộc đối đầu giữa hai người là màn giao tranh giữa ma vương mạnh nhất và chân long băng giá mạnh nhất, đủ sức làm rung chuyển cả chiến trường. Ở giai đoạn cuối câu chuyện, sau khi Michael bị đánh bại và trật tự thế giới được khôi phục, Ghi và Velzado một lần nữa đứng cùng chiến tuyến. Dù tác giả không xác nhận họ trở thành vợ chồng, nhưng cũng không phủ nhận sự gắn bó đặc biệt giữa hai người. Trong suốt hàng chục nghìn năm lịch sử, Velzado chưa từng lựa chọn ở cạnh bất kỳ ai khác lâu như Ghi, còn Ghi cũng dành cho Velzado sự tôn trọng mà Ghi hiếm khi thể hiện với bất kỳ nhân vật nào. Chính vì vậy, trong cộng đồng người hâm mộ Tensuza, Ghi và Bạch Băng Long Velzado thường được xem là một trong những cặp đôi biểu tượng của thời đại cổ đại. Họ không cần những lời tỏ tình hay nghi thức hôn lễ để chứng minh mối quan hệ của mình, chỉ riêng việc luôn đồng hành, tin tưởng và sẵn sàng chiến đấu vì nhau qua vô số biến cố của lịch sử đã đủ để cho thấy đây là một trong những mối liên kết bền chặt và đặc biệt nhất trong toàn bộ thế giới Tensuza. Xuyên suốt toàn bộ lịch sử của Tensuza, Ghi luôn được xem là chuẩn mực sức mạnh mà mọi ma vương và cường giả khác đều lấy làm thước đo. Trước khi Ji xuất hiện và phát triển vượt khỏi mọi quy luật thông thường, Ghi chính là cá thể được phần lớn thế giới công nhận là ma vương mạnh nhất, người giữ vai trò cân bằng giữa các thế lực trong suốt hàng chục nghìn năm. Điều khiến Ghi trở nên đáng sợ không nằm ở một kỹ năng duy nhất hay lượng ma tố áp đảo, mà là sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh, trí tuệ, kinh nghiệm, khả năng thích nghi và ý chí chiến đấu gần như không có giới hạn. Còn Ji là kỳ tích vượt ngoài mọi dự đoán, thì Ghi chính là hình mẫu hoàn mỹ của một chiến binh toàn diện. Ghi không có điểm yếu rõ ràng, không phụ thuộc vào hoàn cảnh, không dựa dẫm vào may mắn và gần như luôn tìm được phương án tối ưu trong mọi cuộc chiến. Đây cũng là lý do trong hàng nghìn năm lịch sử, không một ma vương nào đủ khả năng thay thế vị trí của Ghi. Về mặt kinh nghiệm, Ghi gần như không có đối thủ. Là ác ma nguyên thủy đầu tiên xuất hiện và tồn tại từ buổi bình minh của thế giới, Ghi đã chứng kiến sự ra đời rồi diệt vong của vô số nền văn minh, giao chiến với chân long, thiên sứ, dũng giả và các ma vương qua nhiều thời đại khác nhau. Không một sinh vật nào ngoài các chân long có tuổi đời tương đương Ghi, và cũng không ai từng tham gia nhiều trận chiến đỉnh cao như Ghi. Chính kinh nghiệm ấy giúp Ghi gần như đọc được mọi chiến thuật của đối phương chỉ sau một thời gian ngắn giao chiến. Điều này khiến Ghi trở thành đối thủ cực kỳ khó chịu, bởi càng kéo dài trận chiến thì lợi thế càng nghiêng về phía Ghi. Một yếu tố khác khiến Ghi luôn đứng trên đỉnh cao là khả năng giữ sự bình tĩnh tuyệt đối. Trong khi nhiều cường giả dễ bị cảm xúc chi phối thì Ghi gần như không bao giờ đánh mất lý trí. Dù đối mặt với Milim nổi điên, dù ra thời kỳ đỉnh cao, Velzado bị Michael điều khiển, Ghi vẫn giữ được phong thái ung dung, liên tục phân tích tình hình và lựa chọn phương án hiệu quả nhất. Đây là phẩm chất mà ngay cả nhiều ma vương mạnh cũng không thể có được. Ghi còn là một nhà lãnh đạo xuất sắc. Sau khi trở thành ma vương đầu tiên, Ghi không chọn con đường chinh phục toàn bộ thế giới mà thiết lập một thế cân bằng nhằm ngăn các cường giả hủy diệt thế giới chỉ vì những cuộc chiến vô nghĩa. Chính Ghi là người góp phần hình thành trật tự giữa các ma vương, đồng thời duy trì mối quan hệ đối trọng với Juza, người đại diện cho phía nhân loại. Trong hàng nghìn năm, thế giới tồn tại ổn định phần lớn nhờ sự kiềm chế lẫn nhau giữa hai cá thể mạnh nhất thời đại ấy. Điều này cho thấy Ghi không chỉ mạnh về chiến đấu mà còn có tầm nhìn chiến lược vượt xa phần lớn các nhân vật khác. Tuy nhiên, khi Ji xuất hiện, cục diện bắt đầu thay đổi. Ban đầu Ghi chỉ xem Ji là một ma vương trẻ tuổi đầy tiềm năng, nhưng sau mỗi lần gặp mặt, Ghi đều nhận ra tốc độ trưởng thành của Ji vượt ngoài mọi quy luật. Từ một sờ lam bình thường, Ji liên tục tiến hóa, đạt chân ma vương, thức tỉnh Manasiel, hấp thụ quyền năng của nhiều kỹ năng tối thượng và cuối cùng trở thành một thần tối thượng sở hữu lượng ma tố gần như vô hạn. Đến giai đoạn cuối light novel, phần lớn Ji đã vượt qua Ghi thành đấng sáng tạo ngang hàng với Veldanava, và đặc biệt là sau khi trở về từ không gian tận cùng với lượng năng lượng vượt ngoài mọi giới hạn, Ji đạt tới cấp độ mà ngay cả Ghi cũng không thể sánh bằng. Tuy nhiên, điều đó không làm giảm đi vị thế lịch sử của Ghi. Trong suốt gần như toàn bộ chiều dài câu chuyện, Ghi vẫn là biểu tượng của sức mạnh tối thượng, và nếu xét riêng thời kỳ trước khi Ji đạt trạng thái cuối cùng, Ghi hoàn toàn xứng đáng với danh hiệu ma vương mạnh nhất thế giới. Khi so sánh với Milim, có thể thấy hai người đại diện cho hai phong cách hoàn toàn khác nhau. Milim sở hữu lượng ma tố khổng lồ và sức mạnh hủy diệt bẩm sinh nhờ huyết thống chân long. Trong trạng thái toàn lực, Milim có thể tạo ra mức độ tàn phá vượt cả Ghi. Thế nhưng Ghi lại nhỉnh hơn ở khả năng điều khiển sức mạnh, kinh nghiệm chiến đấu và chiến thuật. Chính vì vậy, trong cuộc chiến kéo dài 7 ngày 7 đêm giữa hai người, Ghi có thể cầm chân Milim dù đối thủ sở hữu nguồn năng lượng lớn hơn. Khi so sánh với Dia, khoảng cách cũng rất rõ ràng.
Dia là thiên tài chiến đấu và là thuộc hạ trung thành nhất của Jimmuzu, nhưng bản thân Diablo từng nhiều lần thừa nhận Gi mạnh hơn mình. Tuy nhiên nói tới kẻ thù hay những kẻ Gi không muốn đối đầu nhất chính là Diablo. Sẽ ra sao nếu đấu với một đối thủ biết chắc sẽ không có lợi khó đánh bại mà còn phải nghe hắn kể về sự vĩ đại của chủ nhân mình cơ chứ. Dù Diablo không ngừng tiến hóa sau khi nhận tên và đạt kỹ năng tối thượng, Gi vẫn là chuẩn mực mà Diablo muốn vượt qua. Nếu đặt Gi đối đầu với Velgreen, kết quả cũng không hề đơn giản. Velgreen là chân long mang thuộc tính hỏa và tốc độ, sở hữu năng lực hủy diệt khủng khiếp, nhưng Gi đã nhiều lần giao chiến với các chân long và luôn giữ được thế cân bằng. Đối với Velzado, Gi là người duy nhất ngoài Veldanava có thể đồng hành cùng cô trong thời gian dài mà không bị sức mạnh của cô áp đảo. Chính điều đó càng chứng minh Gi thuộc nhóm ít ỏi những cá thể có thể đối đầu trực diện với chân long mà không hề lép vế. Đối với Fieldway, kẻ chỉ huy thiên quân và là một trong những đối thủ nguy hiểm nhất ở cuối truyện, Gi cũng là một trong số rất ít người đủ sức ngăn cản Gi trong thời gian dài. Mặc dù Fieldway sở hữu nhiều quyền năng đặc biệt, Gi vẫn dùng kinh nghiệm và năng lực của mình để đối đầu mà không hề bị áp đảo hoàn toàn. Điều này cho thấy dù thời đại đã thay đổi và nhiều cường giả mới xuất hiện, Gi vẫn luôn giữ vị trí trong nhóm mạnh nhất thế giới. Nếu xét toàn bộ lịch sử Tensuza, tuy nhiên, nếu xét về ảnh hưởng, danh tiếng, thời gian thống trị và vai trò trong lịch sử, gần như không có nhân vật nào vượt qua Gi. Gi là ma vương đầu tiên được cả thế giới công nhận, là thủ lĩnh của các ma vương cổ đại, là nguyên thủy đỏ mạnh nhất trong thất sắc thủy tổ, là người duy trì cán cân quyền lực suốt hàng chục nghìn năm, là đối thủ ngang hàng với Juza, là người duy nhất đủ sức cầm chân Milim khi cô mất kiểm soát, là đồng minh đặc biệt của Bạch Băng Long Velzado và là thủ lĩnh được hai nguyên thủy gen cùng Miseji tuyệt đối trung thành. Dù cuối cùng Jimmuzu đã vượt qua Gi và mở ra một kỷ nguyên mới, Gi vẫn mãi là một trong những biểu tượng vĩ đại nhất của thế giới Tensuza, một huyền thoại sống mà chỉ cần nhắc đến tên cũng đủ khiến các ma vương, chân long và những cường giả mạnh nhất phải dành cho Gi sự tôn trọng tuyệt đối.